云刹和云都两位斗皇率领潜入木兰谷营地，击杀虎头长老，引得木兰谷众高。萧炎决định前往出云帝国. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên mang trên mình bộ dáng kín đáo, rất nhanh đã xuất hiện bên trong Hắc Hoàng Thành. Chậm rãi bước đi trên con đường tấp nập, ba người cứ thế rảo bước về phía trước. Bất chợt, ở phía xa kia có một đám người có thân hình cường tráng đi tới. Sau đó, thanh âm đám người đó vang lên nói: "Nhìn ả ta thật nhẹ nhàng, đã lâu rồi không phát hiện ra được loại hàng cực phẩm như thế." "Ây dô, tiểu cô nương kia cũng không kém, thật giống như con bé lúc trước bị ta dụ dỗ." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên đối với việc này mặt vẫn không đổi sắc, bàn tay mềm mại vẫn giữ chặt, mắt lóe quang mang nhìn về phía Tiêu Viêm, trong khi khuôn mặt của Tử Nghiên đã đầy phẫn nộ. Cảm nhận được rắc rối, Tiêu Viêm liền ngăn Tử Nghiên lại. Sau đó, ba người liền hướng về phía xa kia, thế nhưng đám người kia vẫn châm chọc tiếp. Bởi vậy, chỉ trong tích tắc, trong tay Tiêu Viêm một luồng hỏa diễm đã ngưng tụ. Sau đó, như tia chớp, nó liền phóng thẳng về phía đám người kia và bùm, một vụ nổ hỏa diễm bạo phát vang trời chấn bay toàn bộ ra xa. Trong cảnh như ma quỷ kia nhanh chóng được truyền đến từng người, nhất thời toàn bộ ánh mắt liền đổ dồn về phía ba người Tiêu Viêm. Còn ba người, sau khi tiêu diệt đám người kia, họ khiêng ngang liền tiến về phía trước, lập tức đi về phía cửa thành giống như một tử môn kia. Vừa tới trước tử môn, một vị lão giả đã xuất hiện, thanh âm vang lên nói: "Các vị, nơi này dành riêng cho cường giả đấu hoàng, nếu chưa đủ tiêu chuẩn, xin vui lòng chuyển sang đường khác. Với thực lực còn chưa đến ngũ tinh đấu vương của lão, làm sao biết được? Không biết phương danh của tiên sinh là gì?" "Nham Kiêu, là người tự do." "Tiên sinh hẳn cũng đến đây tham gia đại hội đấu giá của Hắc Hoàng Thành chứ?" "Đúng vậy, chúng ta có thể vào được chưa?" "Ha ha, tự nhiên là được." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền rời đi, còn vị lão nhân kia, ông nhìn người bên cạnh nói: "Trở về nội tông, đem sự tình của mấy người này báo lại cho trưởng lão." Nghe vậy, tên kia rất nhanh đã làm theo lời và rời đi. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm cùng với Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên rất nhanh đã xuất hiện tại đường phố. Đã đi qua hai con đường lớn, cuối cùng ba người Tiêu Viêm cũng dừng lại trước Thiên Dược Phường, nơi đây khẳng định rất nhiều dược liệu quý. Tiến vào trong Thiên Dược Phường, vô vàn dược liệu cùng đan dược xuất hiện trong tầm mắt của ba người, bởi vậy nó liền hấp dẫn Tử Nghiên. Thế nhưng, Tiêu Viêm rất nhanh đã kéo lấy cánh tay của nàng và tiến vào bên trong. Đến một gian phòng, một vị lão nhân đã xuất hiện nói: "Chào ba vị khách nhân, không biết ba vị cần mua dược liệu gì?" Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đưa cho ông ta mẩu giấy ghi lại dược liệu mình cần. Cầm tờ giấy và đọc nó, tên kia giật mình nói: "Tiên sinh là luyện dược sư sao?" "Không lẽ không phải luyện dược sư thì không thể mua dược liệu? Chớ trách lão phu thất lễ, chỉ là ta cảm giác hơi quen thuộc mà thôi. Rốt cuộc là các vị có những dược liệu này hay không?" Năm loại đầu tiên, Thiên Dược Phường chúng ra đích sách là có, ba dược liệu sau là Thiên Niên Linh Tham, Ma Linh Cây Mộc, Ngọc Quốc Quả thì lại rất khó. Vậy lão giúp ta lấy 5 loại đầu tiên mang đến đây. Nghe vậy, vị lão nhân kia cũng nhanh chóng đưa cho Tiêu Viêm dược liệu anh ấy cần. Sau đó, thanh âm mới vang lên nói: "Tiên sinh, ba vị dược liệu sau, ngài có muốn hay không?" "Lão có cách mua được sao?" "Ba loại dược liệu này thì phải lên tầng 2 của Thiên Dược Phường và dùng đan dược có phẩm chất tương đương để đổi lấy. Thế nào, tiên sinh có hứng thú không?" "Đã như thế, mời lão dẫn đường." "Mời tiên sinh." Dứt lời, cả ba liền tiến vào bên trong nơi tầng 2 tọa lạc. Lên đến tầng 2, vị lão nhân kia liền nói: "Tiên sinh, ngài trước tiên cứ nhìn xem một chút, ta đi tìm quản sự." Tiêu Viêm khẽ gật đầu, mang theo hai người Tiểu Y Tiên đi vào đại sảnh. Ngay lập tức, nó liền hút hồn của Tử Nghiên, khiến nàng ánh mắt không rời. Sau một hồi, từ bên ngoài, một vị nữ tử đã đi tới, thanh âm vang lên nói: "Ây yo, vị tiên sinh này là người muốn đổi dược liệu phải không?" Nghe vậy, Tiêu Viêm ánh mắt liền hướng về phía trước, anh ấy nhìn thấy một cô nương cùng một vị lão giả cũng là luyện dược sư đi vào. Rất nhanh, thanh âm đã vang lên nói: "Thiếp là phường chủ của Thiên Dược Phường, không biết tiên sinh tên gọi là gì?" "Siêu phường chủ gọi ta là Nham Kiêu được rồi." "Ba vị, dược tài mà tiên sinh cần, chúng ta đều có, tiên sinh nắm được quy củ rồi chứ? Không biết cần loại đan dược nào mới có thể đổi lấy?" "Tiên sinh, lần này ngài phải tiến hành đấu giá, ai đưa ra giá cao mới được." "Được, ta đồng ý." Một khi đã như vậy, lễ hội đổi đan cũng bắt đầu thôi. Dứt lời, Dược phường chủ định cho buổi luyện đan so tài bắt đầu thì ở bên ngoài một thanh âm đã vang lên nói: "Dược phường chủ, lễ hội đổi đan này như thế nào lại không chờ ta?" Dứt lời, một tên vóc dáng cao lớn liền xuất hiện. Thấy vậy, vị phường chủ kia liền nói: "Hóa ra Tề lão đại giáo Quang Lâm, lần này đại hội đấu giá, ta còn tưởng ngài không tới." "Dược phường chủ sao lại nói vậy? Với dược liệu, ta rất hứng thú." Nghe lời của tên kia, Dược phường chủ không dám kháng cự, nàng cũng đành để hắn ta cùng Tiêu Viêm tranh đoạt mà thôi. Và rất nhanh, ba loại dược liệu mà Tiêu Viêm cần đã được mang lên. Thế nhưng trong số đó, Ngọc Cốt Quả là thứ mà tên luyện dược sư kia cũng muốn có. Bởi vậy, một cuộc tranh luận cũng liền diễn ra. Cuối cùng, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Làm phiền phương chủ ra giá, ba gốc dược liệu này phải cần loại đan dược nào mới có thể đổi được. Nếu Nham tiên sinh muốn đổi thì phải xuất ra ngũ phẩm đan dược." "Ngũ phẩm đan dược sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm hơi trầm ngâm, âm thầm tính toán một chút. Nhìn thấy Tiêu Viêm trầm ngâm, Tề Sơn nhất thời cười lạnh một tiếng nói: "Nếu tiểu tử này không xuất ra được ngũ phẩm đan dược thì để lão phu đổi đi."
Dứt lời, lão ta liền lấy ra một viên ngũ phẩm đan dược đưa cho Diêu Phường chủ. Thế vậy, Tu Viêm bàn tay khẽ động, anh ấy liền lấy ra một chiếc bình ngọc, sau đó đặt lên mặt bàn, nhẹ giọng nói: Đấu linh đan, ngũ phẩm đan dược, về phần hiệu quả những người ở đây đều đã biết, tại hạ không có lời nói thêm. Thấy Tiêu Viêm trực tiếp mang ra đấu linh đan, Diêu Phường chủ bên kia cùng với Diêm lão và Tề Sơn đều run lên. Nhất thời, thanh âm Diệm lão vang lên nói: Vị tiên sinh, ngươi thật sự định dùng đấu linh đan này để đổi lấy 3 vị dược liệu đó? Đúng vậy, nếu Diêu Phường chủ không có ý kiến, như vậy ta sẽ lấy 3 vị dược tài này. Khoan đã, không phải là đấu linh đan thôi sao? Lời vừa dứt, bàn tay của Tề Sơn nhoáng lên, một chiếc bình ngọc nhanh như chớp hiện ra, đặt thật mạnh lên trên bàn. Nhất thời, lại một bình ngọc chứa đấu linh đan xuất hiện. Nhìn nó, Diệm lão quan sát một hồi, ông liền nói: phẩm chất đan dược của Tề Sơn có chút thua thiệt hơn, bởi vậy Tiêu Viêm vẫn là người thắng. Cuối cùng, thanh âm Dược Phường chủ vang lên nói: Nham tiên sinh, 3 vị dược tài này thuộc về ngươi. Đa tạ. Dứt lời, không để ý đến ánh mắt phẫn nộ của Tề Sơn phía sau lưng, Tiêu Viêm đem 3 chiếc hộp ngọc trực tiếp rời qua trước mặt. Xong, khi định đưa chúng vào nạp giới thì sắc mặt Tiêu Viêm chợt biến, hắn cảm giác được từ phía sau một đạo kình phong hùng hồn đột nhiên đánh đến. Hừ lạnh một tiếng, đấu khí hùng hồn nóng bỏng như núi lửa phun trào từ trong cơ thể, nháy mắt bùng phát ra, hướng về phía Tề Sơn liền chân hắn ta lùi lại. Thấy được vẻ lạnh lẽo và sát ý trong mắt của Tiêu Viêm, Tề Sơn vội vàng lui về sau 2 bước, nhẹ giọng nói: Không nghĩ tới bằng hữu lại là một đấu hoàng cường giả, lão phu thật không có mắt. Vừa rồi cảm xúc bất ổn, có chỗ đắc tội, mong thông cảm. Chờ nghĩ rằng ngươi là thủ tịch luyện dược sư Hắc Hoàng Tông thì tại hạ không dám hạ sát thủ. Người trẻ tuổi, hỏa khí càng ngày càng lớn, hy vọng lần sau gặp lại, người vẫn có được ngạo khí đó. Nói xong, Tề Sơn vung tay áo, mang theo lửa giận ngập trời, xoay người đi xuống thang lầu, sau đó biến mất trước ánh mắt soi mói của mọi người. Đợi đến khi gã luyện dược sư cuối cùng rời đi, Diêu Phường chủ thở dài nói: Nếu ngươi không có chuyện gì trọng yếu thì nên nhanh chóng rời đi, đắc tội Tề Sơn cũng không tốt. Ha ha, đa tạ Diêu Phường chủ nhắc nhở. Tiêu Viêm cũng không nói gì thêm, cười cười, xoay người đem dược liệu thu vào trong nạp giới rồi rời đi. Bất chợt, cước bộ ngưng lại, quay người nói: Diêu Phường chủ, tại hạ còn có một chuyện muốn hỏi. Nếu thiếp thân biết, tất nhiên sẽ không giấu. Không biết Diêu Phường chủ có nghe qua Bồ Đề Hóa Thể Tiên hay không? Theo lão phu được biết, trong một vài vùng núi sâu không có dấu chân người, có một loại cổ thụ thần kỳ tên là Bồ Đề cổ thụ. Trải qua 5 tháng ngưng tụ, dần dần hình thành trái tim. Người ta gọi đó là Bồ Đề Tâm, mà Bồ Đề Hóa Thể Tiên lại là một vật thần kỳ do Bồ Đề Tâm tiết ra. Nghe vậy, ánh mắt Tiêu Viêm thoáng tỏa sáng, đây là lần đầu tiên hắn nghe được thông tin về Bồ Đề Hóa Thể Tiên. Nhất thời, thanh âm liền vang lên nói: Diêm lão đã từng nghe qua cây bồ đề này ở nơi nào không vậy? Ta từng nghe nói Hắc Hoàng Tông lần này đấu giá cũng có một vật như vậy. Đa tạ Diêm lão báo cho biết mấy tin tức này, hôm nay tại hạ còn có chuyện quan trọng, xin cáo từ trước. Chắp tay hướng tới Diêm lão và Diêu Phường chủ lần nữa, Tiêu Viêm cũng không ở lại thêm nữa, liền xoay người bước xuống lầu. Từ Tiên Dược Phường đi ra, Tiêu Viêm khẽ thở ra một hơi, chợt nghiêng đầu nhìn Tiểu Y Tiên bên cạnh cười nói: xem ra lần này cũng không uổng công, không ngờ thật sự có thể có được tin tức liên quan đến Bồ Đề Hóa Thể Tiên. Nhưng mà muốn lấy được Bồ Đề Hóa Thể Tiên ngay trong đấu giá hội này cũng không phải là chuyện dễ dàng gì. Bây giờ chúng ta nên đi đâu đây? Đến Hắc Hoàng Các đi. Dứt lời, cả ba liền đi về phía trước. Đến cửa Hắc Hoàng Các, Tiêu Viêm đưa cho vị dẫn đường một cái lệnh bài, cứ thế mọi người liền đi tới đó. Thế nhưng đang đi, Tiêu Viêm bất chợt nhìn thấy phía xa cũng có một đám người đi tới, dẫn đầu chính là môn chủ của Ma Viêm Cốc. Theo sau hắn ta là một đám người sắc mặt dữ tợn, cùng với đó là một người che mặt, gương mặt hắn ta cũng có chút cổ quái. Hơn nữa, còn có một cảm giác quen thuộc, cái cảm giác này làm cho Tiêu Viêm chau mày lại. Đến đây thì hết tập 75/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.